mong nước Việt Nam bình an dân đầm ấm để ngày mùa vơi đi sấm triền miên, mong người già ăn ngủ được bình yên, mong các cháu con ở liền hiếu thảo, mong càng ngày càng nhiều vị hảo tâm, mong các học trò bình an nhiều chữ, mong xã hội không nô đề cá cược để vợ chồng không xích mích miệt thị nhau, mong bệnh viện giảm bớt những ốm đau, mong cha mẹ về mau con mong lắm, mong đỏ tươi sắc khăn quàng thắm để ngày mùa cha con nắm cơm thơm, mong người nghèo có thêm những bát cơm, mong chiếc áo mẹ tơm không bị rách, mong nàng nghề vẫn nách ca nách cách, mong học trò trang sách vài nâng niu, mong gian nhà trái bếp chẳng quạnh hưu, mong đường về quê nhà rau lìa rốn, mong quy tụ mộ một chốn tám nơi, mong các quý thầy cô được nghỉ ngơi hạnh phúc, mong cờ hoa trong ngày quốc khánh rộn lời ca vang mãi tên người, mong hùng hực tuổi trẻ U23 bước mạnh mẽ kỷ nguyên rực sáng để giữ vẹn trường các vùng tráng, tưởng nhớ công ơn các anh hùng, thương đồng đội những chiến sĩ trung kiên, nhớ về mẹ mắt hiền rưng rưng lệ, mỗi chúng ta đời đời các thế hệ phải cùng nhau vững bước luyện rèn, dâng về mẹ nhiều tấm bằng khen, dịu dàng mát tựa hồ sen Đồng Tháp, nhiều điện mời làm hoa dâng bác, rằng nước Việt Nam vẫn có những người tài chung một lòng bảo vệ biển Đông mà giữ vững chủ quyền của dân tộc, mong xã hội bằng cán cân công lý làm vơi đi bao nỗi mẹ cha đau, mong giàn giàu sánh với trái cau để cuộc sống được muôn màu trên nhân thế, anh em với các bạn bè lấy bầu ở cả ba miền quê hương.